Gỏi cuốn tôm thịt, hương vị thanh mát của ẩm thực Việt. Gỏi cuốn tôm thịt, hay còn được biết đến với tên gọi thân thương nem cuốn, là một món ăn truyền thống mang đậm hương vị quê nhà. Với vẻ ngoài giản dị, nhẹ nhàng và tươi mát, gỏi cuốn tôm thịt đã trở thành một phần không thể thiếu trong bữa ăn của nhiều gia đình Việt. Món ăn không chỉ là sự kết hợp hoàn hảo giữa các nguyên liệu tươi ngon mà còn mang trong mình những giá trị văn hóa, tạo nên một hương vị đặc biệt, khiến ai thưởng thức cũng phải nhớ mãi. Nào chúng ta cùng vào bếp bắt tay vào làm nhanh gọn nhé! Nguyên liệu chuẩn bị: 200g tôm sú tươi, rửa sạch để ráo và luộc chín khoảng 8 phút, bóc vỏ, bỏ chỉ đen và chẻ làm đôi. 200g thịt ba chỉ rửa sạch với nước muối loãng và chanh, luộc chín khoảng 12 đến 15 phút, thái mỏng thành miếng vừa ăn. Bánh tráng chọn loại bánh tráng mềm, mỏng. 200g bún tươi, rau sống, xà lách, rau thơm, rau mùi, húng quế, rau sống nhặt, rửa sạch, để ráo. 150g hẹ rửa sạch cắt khúc, dưa leo một trái, một củ cà rốt gọt vỏ, thái sợi. Pha nước mắm chua ngọt, 3 phần nước mắm, 3 phần nước lọc, 1 phần đường, 1 phần nước cốt chanh, tỏi băm và ớt băm, trộn đều hỗn hợp cho đến khi đường tan, thêm cà rốt thái sợi vào là hoàn tất. Cuốn gỏi tôm thịt, nhúng bánh tráng qua nước lọc cho mềm. Đặt bánh tráng lên một bề mặt phẳng, cho một ít rau sống, bún, hẹ, dưa leo lên trước. Tiếp theo, đặt 1-2 miếng thịt ba chỉ và một con tôm chẻ đôi lên trên cùng. Cuốn chặt tay, gấp hai bên mép bánh tráng vào để nhân không bị rơi ra ngoài. Thế là ta đã hoàn thành một gỏi cuốn. Thưởng thức gỏi cuốn tôm thịt thường được ăn kèm với nước chấm chua ngọt hoặc tương đậu phộng, tạo nên hương vị đặc trưng và hấp dẫn. Món ăn này không chỉ ngon mà còn rất bổ dưỡng, phù hợp với mọi lứa tuổi. Gỏi cuốn tôm thịt cung cấp nhiều dưỡng chất quan trọng: tôm, giàu protein, vitamin B12 và omega 3, tốt cho tim mạch và hệ thần kinh. Thịt ba chỉ cung cấp năng lượng và chất béo cần thiết. Rau sống cung cấp chất xơ, vitamin và khoáng chất, tốt cho hệ tiêu hóa và da. Gỏi cuốn tôm thịt không chỉ là một món ăn thanh đạm, dễ làm mà còn mang trong mình hương vị của sự sum vầy và hạnh phúc. Khi cùng bạn bè quây quần bên bàn ăn, tự tay cuốn từng chiếc gỏi, bạn sẽ cảm nhận được sự gắn kết và niềm vui giản dị nhưng sâu sắc. Gỏi cuốn tôm thịt không chỉ là món ăn để thỏa mãn vị giác, mà còn là dịp để chúng ta chia sẻ những câu chuyện, những tiếng cười và những kỷ niệm đáng nhớ. Hãy thử làm món ăn này và chia sẻ những khoảnh khắc đáng nhớ cùng những người thân yêu. Chắc chắn, gỏi cuốn tôm thịt sẽ đem lại cho bạn những trải nghiệm ẩm thực thú vị và đầy ý nghĩa. Hẹn gặp lại bạn trong những món ăn Việt tiếp theo, nơi chúng ta sẽ cùng khám phá và trải nghiệm những hương vị độc đáo và hấp dẫn. Chúc bạn có những bữa ăn thật ngon miệng và ấm cúng bên gia đình và bạn bè.